Chúng ta tiếp tục làm quen với thành phần nhiễu hạt trong thanh filter, đó là noise. Các bạn chọn hình và vào filter, chọn noise và chúng ta add noise, tức là gắn hạt cho nó. Công dụng gắn hạt này dùng để chúng ta làm ảnh trông đẹp và nhiễu trông cũ hơn. Các bạn chọn đối tượng, thông thường có hai tùy chọn đây, uniform và dạng Gaussian. Đây là hai tùy chọn noise, dạng cố định và dạng biến động. Ở đây chúng ta chọn đối tượng này và tăng giảm cường độ noise. Nếu như các bạn không check vào monochrome thì các bạn thấy rằng hạt noise chúng ta add vào nó có nhiều màu theo dải cầu vồng. Chúng ta tăng giảm kích cỡ, thậm chí tăng hết cỡ thì hình các bạn dường như biến mất, chỉ còn lờ mờ thôi. Còn nếu các bạn muốn cho noise các nhiễu hạt màu trắng đen bấm vào đây và chúng ta tăng giảm chế độ này và chọn một trong những kiểu các bạn thích. Tôi tăng vừa phải và OK bàn phím. Thì đây là cách chúng ta add những vùng nhiễu vào.